Hôm nay thì anh em mình sẽ thịt heo nướng lá chanh các bạn. Thịt heo nướng. Bọn tôi thì có nướng gà nhưng mà video không ốp được. Giờ đang cuốn lá chanh các bạn. Ra bỏ đi, bỏ ra đi. Bảo ăn là flu này. Chắc có xin ăn lệ thôi. Ăn thì ăn hẻ nhai rồi nữa. Thịt heo các bạn. Thịt heo này nha các bạn. Thịt heo nuôi nhà nuôi được mắc khen chúng tôi tẩm ướp hết rồi. Giờ mắc khen cuốn lá chanh rồi nướng. Giờ lá chanh có sẽ này. Hôm nay chúng tôi không có lá chanh, có lá cam thôi. Nên là có một ít lá chanh nhưng mà có lá chanh thì ngon hơn. Lá chanh này. Không cứ lệ lá chanh cho cái được cái cứ lệ lá chanh này. Lá chanh như này chanh cho này. Chanh cho. Sắp ông lắp cái này bên tai có xiên rồi các bạn. bên này lưỡi là khiệt rồi. Ừ này. Để đó để qua cái mặt của anh. Hôm nay anh em chúng tôi vẫn nhận được cú các bạn ạ. Vẫn nhận của eo hồ eo khuôn. Nước đang bắt đầu lên rồi. Hồ này người ta gọi là hồ thủy tinh. Hồ thần tinh. Các bạn, mình làm thế này, mình quấn thế này nhé các bạn. Thấy hấp dẫn không? Nhìn thấy hấp dẫn rồi đúng không các bạn? Này thịt heo nhiều mà hôm nay chúng tôi có thịt heo nhiều lắm. Hôm nay thoải mái. Lá cam cũng nhiều. Thịt heo đây tập ướn ớt, tiêu, mắc hết hạt rổi có một ít. Sắp được một xiên rồi các bạn. Thôi cứ để cuốn xíu đã. Tình hình là lá không đủ các bạn ạ. Da thì chắc tôi sẽ để vào nướng. Nướng sau. Tôi xin hãy cho các bạn sau. Da của nó nhiều lắm các bạn. Da thì chín lâu hơn. Nếu mà mình nướng với lá chanh thì sợ cháy lá mà không chín. Là anh em chúng tôi sẽ nướng kiểu này. Những kiểu này thì vẫn ngon. Nhưng mà không thơm bằng nếu mà mình nướng bằng lá chanh. Đây, còn nhiều lắm các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh nhé các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Đây là toàn phần da của nó. Anh em chúng tôi thì hôm nay dạ dày không được tốt nên là ớt thì không bỏ nhiều lắm. Thì bỏ 1 ký thôi. Lá 1 ký. Ba anh em chúng tôi chỉ ăn ớt 1 ký thôi. 1 kg. 1 kg ớt là vừa lông trần lắm. Đây này các bạn, thịt này. Chúng tôi đã tẩm ướp chắc 30 phút rồi. Ngấm đều.
Giờ nhóm lửa thôi các bạn ạ. Để cháy nhanh mà. Đợi nó có than rồi anh em nướng. Hơi có quay một xíu. Dạ là sang những cặp bánh. Đây các bạn ơi, giờ nhanh lên nướng. Do cái que mềm quá nên là nướng không được. Mình phải để cái kẹp nướng này. Các bạn cứ để từ từ thôi, hơi nóng. Đừng vội. Cái này là ăn từ từ không là cháy hết lá cam, lá chanh ăn không ngon. Giờ anh em mình cứ đợi chờ thôi nha. Tôi nhớ nó nhiều thế nào còn lại còn. Cái này này mỏi quá. Thịt đã khô dần đều rồi các bạn ạ. Giờ cứ để nó khô từ từ thôi. Thơm rồi đó, bắt đầu ngửi mùi thơm rồi đó. Thơm nhỉ? Thơm không? Thơm không? Thơm một cách tự nhiên. Đúng rồi, thơm mà. Lá này cơ bản bản thân nó đã thơm rồi. Giờ mình nướng kiểu này nó thơm hơn các bạn. Thôi để tự nhiên đấy nhá. Chủ yếu là mình đảo nó cháy lá. Cái này nếu mà các bạn nướng trực tiếp với lửa đảm bảo lá sẽ cháy mà thịt bên trong sẽ không chín. Nên là các bạn cứ để từ từ thôi, để nó chín từ từ. Không có vội, cái này là không có vội. Nhìn hấp dẫn không các bạn? Quá hấp dẫn luôn chứ đúng không? Mình Bạn chạy được miếng chứ các bạn. giờ mình nhìn mình thèm lắm rồi đó. Mà chưa, là chưa. Mà không thể vội được. Tôi sẽ đây thôi. Chín rồi các bạn ạ. Đây, cho review thử. Để các bạn. Giờ chín hẳn rồi đó. Ui, nét đi. Trời ơi, mỡ này các bạn. Ngon lắm. Đây. Đây tôi chụp cho người nhận. Chín rồi đó các bạn ơi. Cái to nữa. Thơm miếng à. Đây là của tao, đây cũng là của tao, tất cả là của tao. Này tôi lập đồ ăn này. Ăn nó thơm lắm, với lại mỡ của thịt nó ra nữa. Ăn thơm lắm. Các bạn cứ về làm thử đi. Thôi giờ chín rồi anh em mình sẽ bỏ ra mâm thôi. Mâm của chúng tôi bên kia các bạn. Anh em tôi thì ngồi bờ hồ mới đi làm về. Hôm nay thì phụ trách cắt thịt là y chốt, còn nướng và phụ trách xiên que là y ho. Ok, có gì các bạn cứ nhấn subscribe cho mình một like và một đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thôi giờ anh em mình ra mâm thôi nhỉ. Cái này vấn đề đấy cho nóng tí ăn dần. Cái này mâm chúng tôi đây các bạn. Này là da nãy chúng tôi nướng trước rồi. Cái này trước đi, nhìn ngon không? Hấp dẫn không? Hấp dẫn chưa các bạn? Đây, nhìn này. Màu mỡ các kiểu. Nhìn này, mỡ của nó. Mình sẽ làm như thế này nè cho các bạn coi này. Đây này, mình rải nó ra. Đây. Đó, giờ các bạn ăn là gì kéo Nè, ra. Đây này. Thịt ở trong đó này. Thịt tươi. Còn đẹp, còn giòn. Nếu ấy thì ăn Lá nó giòn lắm. Đây các bạn ơi, đây là một cái thịt đã nướng xong hoàn chỉnh. Nó không cháy, lá nó vẫn không cháy mà thịt bên trong vẫn chín. Ok. Lá nó giòn rồi. Do là tụi mình để lửa từ từ các bạn. Nếu mà các bạn để lửa trực tiếp á là đảm bảo lá của nó sẽ cháy liền. Và lúc đấy là thịt ăn không ngon mà lá thì cháy. Nhưng mà giờ tụi mình để lửa từ từ thôi. Khó nét quá nhỉ. Đó các bạn ơi. Thôi giờ tí mình quay tiếp.